Dành cho những bạn nào không thuộc công thức tổng thân tích, các bạn đọc cho mình đoạn thơ sau. Cốt cộng cốt bằng 2 cốt cốt, cốt trừ cốt bằng trừ 2 sin sin, sin cộng sin bằng 2 sin cốt, sin trừ sin bằng 2 cốt sin. Tiếp theo các bạn chỉ cần nhớ cho mình, góc đầu chính là trung bình tổng và góc sau chính là trung bình hiệu. Và từ công thức tổng thân tích này, các bạn cũng có thể nhớ được công thức tích thần tổng mà cũng không cần phải học thuộc lòng. Mình lấy ví dụ như cốt nhân cốt thì do cốt cộng cốt bằng 2 cốt cốt, do vậy cốt nhân cốt sẽ bằng là 1/2 của cốt cộng cốt. Tương tự như vậy đối với sin nhân sin và sin nhân cốt tiếp theo các bạn chỉ cần nhớ góc đầu chính là tổng và góc sau chính là hiệu vậy là chúng ta đã có thêm một mẹo để học thuộc công thức này rồi mình sẽ tiếp tục chia sẻ thêm cách học thuộc nhiều công thức khác nữa nên đừng quên đăng ký kênh để theo dõi ngay nhé